Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn thân mến. Món mắm chưng là món ăn cơm hàng ngày ở trong gia đình. Thì với cái công thức cách làm mới của em á, ăn nó vừa thơm ngon đậm đà. Em xin chia sẻ đến quý cô chú, anh chị và các bạn để mình có một cái món ăn cơm mới hàng ngày ở trong gia đình ngày càng ngon hơn. Thơm mùi mắm, cái vị béo béo, độ mặn ngọt vừa đậm đà ngon lắm này, mà ăn với cơm là bá cháy luôn á. Dầu nóng rồi thì em bỏ hành vô phi nè, mà để lửa lớn ha. Màu nó bắt đầu chuyển qua nâu nâu là mình chế nó ra cái nổ hay là cái rây gì đó. Nhưng mà để mà thấy nó vàng rồi là nó đen đó. Một lát nữa nó nguội nó sẽ vàng đều hết. Như đã chia sẻ thì tỏi sau khi xay xong rồi thì rửa sơ đi cho nó bớt cái nhựa đó. Dầu nóng rồi cho vô phi. Cũng vậy, thấy nâu nâu là mình rây, mình lấy cái phần tỏi riêng ra. Chứ để mà nó vàng luôn là nó sẽ đắng. Mà khi mà cho ra rồi thì anh chị cũng phải tản nó ra để cho cái nhiệt nó tỏa bớt đi á. G 15g nấm mèo khô, anh chị dùng nước lạnh để ngâm cho mềm nhá. Sau đó thì sơ chế cho sạch. Em thì hay dùng bột năng bóp rửa nó rất là sạch và nó không còn cái mùi của nấm mèo nữa. $50 bún tàu, em dùng nước lạnh ngâm cho nó nở mềm ra. Đừng có ngâm mềm quá, nó mới vừa mềm thôi thì anh chị vớt ra và để ráo thì nó sẽ khô hơn ha. Sau đó thì em cắt khúc nhỏ ra như thế này. Còn bịch mắm lóc nè, nghĩ ngay đến món làm mắm chưng mà làm bằng mắm lóc thì ngon tuyệt vời luôn á. Thì anh chị mua cái mắm mà người ta xay sẵn cũng được, còn không á, nếu mà nó còn nguyên con thì mình lại bỏ cái xương đi nha. Mắm còn nguyên con đó thì mình làm ăn nó ngon hơn. Anh chị có mắm nào mình làm mắm đó, nếu mà có mắm linh, mắm sặc gì cũng được. Mắm linh, mắm sặc thì anh chị xay không cần phải lóc bỏ xương. Mắm lóc cái xương nó cứng lắm. Có cái nước mắm này cho vào đây miếng. Nói tới mắm thì mặn đúng không anh chị? Nhưng có cái nó mặn nhiều, có cái nó mặn vừa thôi. Cho nên anh chị phải kiểm tra mắm trước khi mà mình cho gia vị vô ha. Cá sau khi mà bỏ xương rồi em đem xay ra và cân được 300g mắm. Thì cái này anh chị có thể bỏ ít hơn. Mắm chưng thì cần phải có ớt nhiều mới ngon. Nếu mà anh chị không ăn được cay thì mình dùng cái loại ớt sừng không cay á. Nếu mà dùng ớt sừng không cay thì 2 trái. Có ớt nhiều cho vô nó mới thơm anh chị nhé. Đây là cái ớt sừng không cay nè, cũng nhà trồng được nên cái trái nó bé. Và mình đi mua ở ngoài cái trái to lắm. Các cái nguyên liệu làm món mắm chưng em đã chuẩn bị đầy đủ đây rồi nè. Ở đây là 300g thịt. Thì anh chị lựa cái loại thịt nào mà nó có nạc có mỡ á, thì mình làm ăn nó sẽ không có bị khô ha, và nó ngon hơn. Cái này là thịt đùi vai đó. Mình mua xong rồi á, em kêu cô bán thịt lạng bỏ cái da đi và xay dùng cho em luôn. Cá sau khi mà bỏ xương rồi em đem xay ra và cân được 300g mắm. Thì cái này anh chị có thể bỏ ít hơn. Mắm này người ta làm ta có đường cho nên cái vị nó hơi ngọt một chút. Thì anh chị tùy mình cho đường nhiều hay ít nha. Nếu mà không thích ăn ngọt thì mình khỏi nêm đường á. 15g nấm mèo á, là em tính nấm mèo khô ha. Sau khi cắt bỏ chân ra rồi thì em cắt ra nó còn được nhiêu đây. 50g bún tàu. Đây là tỏi phi, hồi nãy em phi nè, em sẽ cho vào đây một muỗng canh này đầy luôn ha. Hành phi cũng vậy, em sẽ lấy một muỗng đầy. Làm bằng hành phi và tỏi phi á, thì nó sẽ thơm
và mình để cái thức ăn bảo quản nó được lâu, nó không có bị nhớt đó. Thì như hồi nãy em nói cái mắm nó có vị ngọt rồi, cho nên em nêm vào đây 1 muỗng cà phê đường 5 gram. Nếu mà anh chị không thích ăn vị ngọt nhiều thì mình khỏi nêm đường vẫn được. 2/3 muỗng cà phê bột ngọt 4 gram. Và em dành thêm vào đây một chút xíu muối nữa, mắm nó mặn sẵn rồi thì em nêm vào đây là 2/3 muỗng cà phê muối 4 gram luôn. 2 muỗng cà phê tiêu 4 gram. Thích cho nhiều tiêu cho nó thơm, nó cay cay thì ăn nó mới ngon. Và ớt nè. Hồi nãy em lấy 4 trái ớt hiểm đó, với lại thêm nửa cái trái ớt không cay nữa. Nhưng mà nếu mà anh chị không ăn cay được thì mình mua cái loại ớt sừng không cay ha. Phải cho nhiều ớt vô thì nó mới thơm ngon đó. Hành lá cũng cho vào đây luôn. Cái dầu phi tỏi hồi nãy nè, dầu phi hành phi tỏi em cho vào đây 2 muỗng canh luôn. Hai quả trứng vịt nè. Tiếp theo thì sẽ cho trứng vào trong này. Nhưng mà 12 quả trứng mình không thể nào mà cho vào đây một lúc hết được. Mình trộn như vậy nó khó đều lắm. Em chỉ cho vào đây khoảng cỡ 4-5 trái thôi ha. Hồi nãy lấy 2 cái lòng đỏ rồi. Trộn lên trước ha, để cho các cái gia vị này nó dễ hòa tan rồi. Cho nhiều vào quá nó lỏng là mình khó trộn lắm á. Đó, em đã trộn xong rồi nè. Bây giờ mình tiếp tục mình cho cái phần trứng còn lại vô. Để tránh cái trứng nó bị hư á, em sẽ đập từ trái một. Nó cũng có cái ấy. Cái này anh chị trộn đều bình thường thôi, mình đừng có đánh ha. Đánh một lát nữa mình hấp nó xốp trứng á. Đã chuẩn bị cái nước cho nó sôi lên rồi mình hãng đập trứng vào đây ha. Sau khi trộn đều rồi thì bây giờ mình cho lên mình hấp luôn. Rồi. Bữa nay em dùng cái khuôn tròn 22 cm. Thì em sẽ dùng cái bịch kiếng này nè để mình lót ở bên dưới á. Khi mà mình lấy cái khay trứng ra nó sẽ dễ và nó sẽ đẹp hơn. Cái bọc kiếng này á, nó không có cái bịch kiếng này nó chịu nhiệt tốt lắm nha, cho nên là mình sử dụng ở trong nhiệt là ok nè. Rồi, cho vào khuôn là mình đưa lên mình hấp liền luôn. Em sẽ dùng cái khăn mùng này để đây để cho nó chống cái hơi nước nó nhiễu xuống cái khay trứng. Với khay mắm chưng này thì anh chị hấp từ 40 đến 50 phút. Đó, nó phồng lên đều nhìn như cái bánh bông lan luôn nè. Thì cái khay này em hấp nãy giờ là được 50 phút rồi. Em sẽ dùng cái que xiên này em thử nè. Anh chị nhìn thấy cái que nó rất là khô ha, và cái mặt nó không có cái nước chảy lên đó là nó chín rồi đó. Đây là cái dầu bầu điều hôm vừa rồi em làm nè. Bây giờ em lấy 2 muỗng cà phê cho vào trong cái chồng đỏ này ha, để bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh đó. Bây giờ mình lấy ra, nó rã đông chưa có hết nè. Đây á, mình cho một chút xíu dầu màu điều vô đây á, một lát nữa cái mặt nó đẹp lắm, màu nó tươi. Sau khi trét mặt rồi thì em sẽ rắc một ít hành lá lên đây cho nó thơm mà nó cũng đẹp hơn nè, và rắc ớt lên mặt nữa. Em đậy lại và em hấp thêm 5 đến 10 phút nữa để cho cái tròng đỏ này nó chín nè. Muốn cho cái màu đẹp thì đừng có đậy kín, mình đậy cho nó hơi hở vậy nè, để cho cái mặt nó không có bị hơi nước nó xuống á.
Nó xuống nó sẽ làm cho cái trứng nó nhạt màu đi. Sau khi phết mặt thì em hấp thêm được 10 phút nữa và nó đã chín hẳn rồi nè. Em tắt bếp đi rồi thì em để lại đây cho nó nghỉ một chút xíu nữa, nó bớt nóng mà em mới lấy ra. Đó, em lót cái bịch ni lông nè, cái bịch kiếng đó, bây giờ mình lấy nó ra rất dễ dàng luôn mà nó đẹp nữa. Đó. Nấm mèo, bún tàu, ớt, tất cả những cái gia vị nó hòa tan vào trong trứng, bây giờ nó ẩn lên này. Thơm mùi mắm, cái vị béo béo, độ mặn ngọt vừa đậm đà, ngon lắm này, mà ăn với cơm là bá cháy luôn á. Đây là cái món mắm chưng mà em chia sẻ để chuẩn bị mùa mưa tới này, là anh chị mình làm mình ăn cơm cho nó ngon miệng ha. Thì cũng chúc cho cô chú, anh chị và các bạn thực hiện mắm chưng ăn ngon nha. Cảm ơn cô chú, anh chị và các bạn đã yêu mến và theo dõi kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.